khắc trong lòng. Nguyện tự do, nguyện mặc cả sắc phàm của loài. Mà hơn 80 năm nay, bọn thực dân Pháp lợi dụng lá cờ Bình Đẳng mang ái tự do. Chuyên áp bức đồng bào, cướp đất nước ta, thi hành chính sách vô dân, như lũ mổ vàng, dân rượu còn chút tiền ôn mê. Hàng trăm đưa thuế đặt ra, tất cả đều vô lý. Những lời mạnh mẽ khẳng định chủ quyền độc lập tự do, khai sinh nhà nước Việt Nam dân chủ cộng hòa. Người trình trọng tuyên bố trước toàn thế giới. Ôi những lời lẽ hùng hồn và lòng quyết tâm sắt đá, khát vọng vì độc lập tự do, ấm no hạnh phúc hung đúc ngày đêm trong con.